bây giờ chị đã hiểu là người ta có mấy cái áo lông cừu rồi đó. Thì người ta thu hoạch nụ cừu, thu hoạch lông, áo lông một chữ. Ôi, nhìn nén rồi. Mời friend, bạn chị đó. Mấy cừu đây cũng dễ thương chứ. Chịu con bé dễ thương ghê lắm à. Come here. Come. Come. Don't worry, just come. Được, chị vô đi. Follow me. Đó, chị cô đó dụ dụ qua kìa. Welcome to my farm. Đây là khu vườn của chị đó. Chưa, mình đi bên kia.